other side. And because we ourselves, or I myself, has been through that very process, I really take a lot of care when I do my decision making and also in how I evaluate the girls. I think that Vietnam has an amazing batch of women this year in 2022. It's a very diverse batch, and it's nice to see how they're each representing something, whether it be their community or a cause that they believe in, or just the passion to be their best self. And I think that's all what the platform of Miss Universe stands for. It's not just about being a model. It's not just about being beautiful. It's about having a voice and trying to the best of your ability to impact the people around you, however that may be. Oh, I'm sorry, you're not a translator. I know that everyone was so like relaxed listening to you. So good. She always she's very serious and professional in everything she did. Vừa rồi thì Katrina có chia sẻ là cô rất là vui khi được quay trở lại Việt Nam lần này, cũng như là trong cái vai trò là giám khảo của cuộc thi Hoa hậu Hoàn Vũ Việt Nam thì Hoa hậu Katrina luôn gọi là dành cái sự nghiêm túc, sự tâm huyết và sự chuyên nghiệp trong cái quá trình đánh giá rèn luyện và theo dõi toàn bộ các những cái gì mà ban tổ chức tạo điều kiện cho cô để gặp gỡ tiếp xúc thí sinh. Và Katrina cũng có chia sẻ là rất là hào hứng bởi vì năm nay có thể nhìn thấy là dàn thí sinh của Hoa hậu Hoàn Vũ Việt Nam rất là đồng đều và rất là đa dạng. Mỗi cô gái đại diện cho những cái câu chuyện, những cái tiếng nói, những cái dự án khác nhau, có những cái lý do khác nhau thì họ đến với cuộc thi. Và đó cũng là cái điều mà Hoa hậu Hoàn Vũ tìm kiếm. Đó không phải chỉ là một cái người mẫu, một người viết trình diễn, mà phải là một người có tiếng nói và có thể đại diện cho tiếng nói của mình đối với phụ nữ và đến với đấu trường nhan sắc thực tế. Đó là sự phát triển thành ngắn gọn. But I just want to take this time to really thank all of the supporters and the friends here in Vietnam, not only for warmly welcoming us judges and international guests, but also in so well supporting your candidates. And I know that when a new Miss Universe Vietnam will be crowned tomorrow night, that they will receive such warmth and support from their country, which from personal experience is the best feeling in being a representative at Miss Universe. So thank you very much for your time. So now, ladies and gentlemen, please welcome the current title holders of Miss Universe, Miss Harnaaz Sandhu from India. Hi, good evening everyone. I'm really sorry and apologize for this delay, but you know what? They all are worth waiting, don't you think? Thank you so much again for coming and for your patience. Thank you. Hoa hậu đẹp quá nên mình hơi quên mất là phải dịch cái gì. Hồi nãy thì Katrina có chia sẻ là gửi một lời cảm ơn đến tất cả người hâm mộ Việt Nam dành cho các giám khảo quốc tế cũng như là dành cho chính các thí sinh của các bạn tại cuộc thi Hoa hậu Hoàn Vũ Việt Nam. Thực sự là cái tình cảm nó rất là đáng trân quý và đó là cái điều mà bất cứ một cái nữ hoàng sắc đẹp nào cũng mong muốn được có, được nhận. Và đó là cái điều mà Katrina đã từng được nhận khi đến tham dự cuộc thi Hoa hậu Hoàn Vũ thế giới, và đó cũng là cái hành trang giúp cho cô chiến thắng. Và cô rất là trân quý cái tình cảm này, cũng như mong mọi người hãy giữ cái tình cảm, sự ủng hộ của mình cho cái đại diện của mình. Xin cảm ơn. Okay, so now I think that we will listen to some sharing from Miss Natalie Glebova. She is not only the special judges at the final show, but as you know, that Natalie had come to Vietnam for the press meeting and then join the elimination round and film a reality show, and then she come back for the semi-final and final night. So I believe that Natalie had a point of view of a permanent judges, and she see the involvement of all the girls of this year. So Natalie, can you share something? Sure. Thank you so much, and hello everyone. Thank you for being here today. It's truly a pleasure to be back in Vietnam once again to witness one of these iconic moments of the crowning of the new Miss Universe Vietnam 2022. Would you like to translate?
Xin chào tất cả mọi người. Đầu tiên là Natalie rất là vui và vinh hạnh bởi vì có một cái cơ hội được trở lại Việt Nam và đặc biệt là được chứng kiến một khoảnh khắc rất là đặc biệt, khoảnh khắc đăng quang của thân màu Hoàn Vũ VN 2022. I'm also really glad that I got to see the ladies, their journey through the beginning all the way till now, and we're here almost at the final stretch. Here we are. Congratulations to everyone in the organization for pulling on such a great show. It's truly world class. I have to say that everyone that I've been speaking to about the show, I keep saying this is Miss Universe level. This is it. You can't get much higher than that. Mình xin dịch câu này khách quan với tư cách là người dịch thôi, không phải là người làm chương trình nha. Thì Miss Natalie có chia sẻ là cái điều rất là hạnh phúc là được chứng kiến cái chương trình năm nay, và điều đặc biệt là cái khâu tổ chức của cuộc thi năm nay rất là chỉnh chu, rất là bài bản. Theo cái ngôn ngữ của cô là world class, tức là mang đẳng cấp thế giới và Miss Universe level. Thì cái điều này thật sự là đối với tổ chức màu hồng của Việt Nam là cái điều mà mình luôn mong muốn, mình luôn hướng tới, mặc dù mình chưa dám nhận. Vì mình sau những cái lần tổ chức thì bản thân mình biết là còn rất là nhiều điều phải hoàn thiện, và vẫn phải lắng nghe rất là nhiều góp ý của tất cả mọi người, từ âm thanh, từ ánh sáng, từ hình ảnh, từ cách quay hình, từ âm nhạc, tất cả tật mình đều nốt lại hết. Tuy nhiên là dù sao đi nữa thì cô khen thì mình cứ nhận, đúng không ạ? I have to give a special acknowledgement to all of the fantastic people who are working behind the scenes as well. And I'm continuously impressed with the talent and again the level of professionalism and artistry that Vietnamese people are bringing to this pageant. From the designers, the makeup artists, the hairstylists, all the production team that we've seen an incredible preliminary show. Even the artists, I absolutely fell in love with some of the artists that were performing on the stage in the prelims. So I'm super excited to see what you have in store for us for the final show. I think it's just going to be out of this world. We're going to be all very impressed. And of course the highlight, which is the crowning of the new Miss Universe. Cô có chia sẻ là cô đặc biệt rất là ấn tượng với tất cả những cái người, đặc biệt là những người đứng đằng sau khán đài, đứng đằng sau camera, những người làm lên cái khâu tổ chức của chương trình, từ đạo diễn, âm thanh, ánh sáng, những người nghệ sĩ, những nhà thiết kế, những makeup artist, những người đã làm nên cái màn trình diễn thật là lộng lẫy của tất cả top 41 thí sinh trong đêm trình diễn máy vừa rồi. Thật sự đó là cái điều rất là ấn tượng, bởi vì mình mang đến một cái đêm prelim ở cái đẳng cấp quốc tế. Prelim là cái đêm bán kết vừa rồi ở cái đẳng cấp quốc tế, và kể cả là những nghệ sĩ trình diễn trên sân khấu mà ngày hôm đó ngồi coi ở dưới thì tất cả các giám khảo Việt Nam như là quốc tế là fan love, tức là rất là yêu thích và cổ cũng rất là mong chờ một đêm chung kết sắp tới. So let's have a great show. I'm sure we're all going to be very stunned and impressed, and I would like to say that if you ever need any help to get your new Miss Universe Vietnam to that next level, to get her to that winning mindset and that winning energy, that I'm always available to help you. That's why I invited you. Okay. I'm more than happy to help the lady who's going to represent Vietnam. Yes. Và cô Natalie cũng có chia sẻ là cô rất là chờ đợi, rất mong đợi đến chung kết sắp tới, đến khoảnh khắc đăng quang khi mà tìm ra được chiến thắng, và cô cũng rất sẵn sàng để đồng hành cùng với việc huấn luyện, đào tạo nên đại diện của Việt Nam, cũng như là giúp cho Việt Nam đạt được vương miện màu hồng của thế giới đầu tiên. Rất là cảm ơn cô Natalie. Nếu mà không nói chắc sẽ khó mà nhận ra được là cô Natalie đăng quang từ năm 2005 đến bây giờ đã là 17 năm. Đúng là một vẻ đẹp mà thời gian bỏ quên. Một tràng vỗ tay cho Miss Natalie. Okay, so now we would love to listen to the current title holder, the beautiful Harnaaz Sandhu. That's the first time of her in Vietnam. And is it your first time being the judges of a national beauty pageant? So ciao everyone. I'm so thrilled to be here in this beautiful country and meeting all of you. This is my second time judging, and I personally believe that it is one of the difficult jobs in the whole world. I'm sure my co-judges will agree on that. I think I was really amazed and surprised to see 41 contestants last night. All of them are unique and so beautiful and well spoken, and
they have a story behind why exactly they are here to participate, and I think that is what Miss Universe Vietnam always focuses on, to empower women, to make them believe in themselves and to conquer anything that they dream about. Thank you again for having me here. Lời đầu tiên thì Harnaaz có chia sẻ là đây là lần thứ 2 cô tham gia chấm thi một cuộc thi sắc đẹp cấp quốc gia, và cô cũng cảm thấy rất là vinh hạnh, cũng như cảm thấy công việc chấm thi ở cái vai trò cương vị là giám khảo thật sự rất là khó khăn. Và thông qua những cái gặp gỡ đầu tiên cũng như là ngày hôm qua ban giám khảo quốc tế đã có một cái buổi phỏng vấn kín với tất cả các thí sinh của top 41, thì cái đánh giá của mọi người là các thí sinh đều rất là xinh đẹp, đều rất là độc đáo, mỗi người đều có những cái câu chuyện riêng. Họ đều chia sẻ những câu chuyện của mình một cách rất là truyền cảm hứng, và thực sự rất là khó để giám khảo có thể chọn ra được một cái người chiến thắng xứng đáng. Và một lần nữa cô cảm thấy rất là vinh hạnh khi được nhận được lời mời cũng như là trở thành một giám khảo của đêm chung kết Hoa Hoàn Vũ Việt Nam. Also, it has always been on my list to visit Vietnam, and I also tried one of the traditional Oya. Did I say it right? Oh yeah. Today, the traditional Vietnamese outfit, which almost reminded me of my own country, India. It's kind of similar, and it was really, really nice to learn more about the culture, more about the ethnicity and the aura that Vietnamese people have. So I am really humbled, and I'm also electrified for the finale that's happening tomorrow. All the girls are going to look stunning, and I'm really looking forward to how they will slay. Thank you. Cô có chia sẻ là ngày hôm nay thì cô có cơ hội được mặc bộ áo dài. Chắc là mọi người có xem những hình ảnh sáng nay của cô Katrina và hoa hậu Harnaaz. Cô mặc áo dài thì cô có chia sẻ là mình rất là vui và vinh hạnh khi được mặc trên mình trang phục truyền thống của Việt Nam, rất là đẹp, và nhắc cô nhớ đến văn hóa ở đất nước của mình là Ấn Độ, cũng như nhớ đến cả văn hóa này, gợi nhớ về văn hóa, về bản sắc, về cái tình yêu, và cảm thấy rất là vinh hạnh và tự hào khi đã mặc một trang phục như vậy của Việt Nam, cũng như là rất là trông đợi vào cái đêm chung kết sắp tới, bởi vì cô có xem và cô thấy là cái đêm bán kết rất là lộng lẫy, rất là tuyệt vời, và cô tin là đêm chung kết sẽ diễn ra rất là thành công. Okay, so now I think that we will have some questions from the media. Good afternoon, and I'm a representative from Vietnamian press media. First of all, thank you for your presence. Especially, I'm really impressed to you, Natalie. I know you 17 years ago when I was a kid, and now I grew up. And Kat, really impressed by the way that you laugh. And Sandhu, my pleasure to see you. I think it's time for me to do my job, so I have some questions for three of you. First of all, as I know, you have met our contestant in the close interviews. So how did you feel about the way that you deliver their messages? And also, you used to be the contestants, right? How did you prepare for your interview round? Thank you. Thank you for that question. Thank you for liking my laugh. I do. Yes, last night was my opportunity, and also I believe Harnaaz's opportunity to first meet the girls. And what a first meeting that was. It was a little bit of a nerve-wracking situation to stand in front of a panel of judges, let alone when there are Miss Universes sitting on that panel, because I think having gone through that process gives us a little bit more in-depth perspective of what the job of a Miss Universe entitles. But I was very impressed by the girls. I really admire them for their energy that they brought into that room, for their courage to speak on what they believe in, and how they communicated their thoughts, even if it was in Vietnamese, and some of them also tried in English. But I feel like there was a room of incredible communicators, and I think that's very vital to the job of what a Miss Universe should do, but also a Miss Universe Vietnam. So I'm really excited to see how that carries through onto the final show tomorrow. And on your question of how did I prepare? He totally understands, I'm sure. Yeah, I do. Can you
Xin chào các anh chị báo chí. I didn't know that to. Đầu tiên là what did I ask you? No, I mean like kidding. Đầu tiên là cô Kat cô có chia sẻ là cô khá là ấn tượng với những cái câu trả lời và thông điệp mà các cái thí sinh họ mang lại. Như hồi đầu cô có nói là cô rất là you really impressed by the message they deliver, right? Yeah, cô rất là ấn tượng với cái thông điệp, cái nội dung mà họ truyền đạt. Mặc dù có mặc dù họ là người Việt Nam, có thể là tiếng Anh họ có thể là một cái sự hạn chế, tuy nhiên họ vẫn cố gắng để mà họ vượt qua và hoàn thành tốt cái phần phỏng vấn của mình. Okay. Để anh nói đầy đủ hơn chút. Yeah. Thật ra thì Kat rất là cảm thấy hạnh phúc và điều đầu tiên mà cô có thể nhìn thấy là tất cả các thí sinh có thể là họ có một chút lo lắng khi bước vô căn phòng đó, tại vì đứng trước họ là những Hoa hậu Hoàn Vũ. Tuy nhiên cái cảm giác đó tất cả những cô gái đều đã từng trải qua và họ hiểu đương nhiên là phải như thế. Tuy nhiên là cô và tất cả các giám khảo quốc tế đều rất là ấn tượng với cái năng lượng mà các cô gái mang vào phòng, với cái câu chuyện mà họ mang đến cuộc thi, với cái cách mà họ chia sẻ dù là bằng ngôn ngữ nào. Và cái điều quan trọng là cuối cùng không phải là ngôn ngữ mà là những communicator, tức là những cái người giao tiếp và cái cách truyền tải thông điệp của mình, và cô tin đó mới là cái điều mà Hồ Hoàn Vũ thực sự tìm kiếm. Just remember there was a few funny moments where some of the girls made us laugh. We actually I remember, were so impressed with some girls who managed to bring that humor and that lightness and that, I don't know, a bit of personality, I think. Because that's how, for me, and I'm sure you would agree with me ladies, that's how you become memorable. If you can make the judges laugh, you know you've become memorable. I agree. Yeah. And we even cried a few times almost, like got teared up a little bit, and there were just so many special moments. So Trong một cái khoảng thời gian rất ngắn, nhưng mà các cô gái mang đến không chỉ những câu chuyện mà rất là nhiều cảm xúc. Có những cái người đã tạo được những cái tình huống gọi là hài hước, hoặc là gây nên những cái tiếng cười một cách rất là tự nhiên và thoải mái bởi cái cách mà họ chia sẻ và họ là chính mình. Và cái điều thứ hai nữa là có những cái khoảnh khắc cũng rất là xúc động khi lắng nghe những câu chuyện của các thí sinh trong top 41. Hello. Hello. You impressed me a lot. Thank you so much, and I think all 41 contestants impressed all of us as judges, and I think being on the other side of the table, I could totally understand the pressure that they go through. And it's just like, it was late night, and all of them were so fresh, and they were so energetic, and they were so firm with exactly what they want to do. And I think I could see the diversity of their ideology, the way they represent themselves, and they know that they all are unique, and they're here to make their country proud and make themselves proud, and all the mission that they have been working on from a very long time, they will always stay on that. And I think how I always prepared, coming as a girl who was very shy and introvert, I could feel a few of them exactly how I used to go through my interviews. But I think what I always learned when I was standing and representing myself, I realized that you are there to believe in yourself, and the judges have came to see you, not you are there to tell them that you should make me win. You are there to tell them that I'm here, this is me, I love myself, and you take it or not. So I think that bold kind of attitude, someone who's humble and bold, is what Miss Universe always looks for. So I'm sure whoever wins would represent this beautiful country in the best way possible. Thank you. Thank you. Cô Harnaaz có chia sẻ là cô rất là ấn tượng với cái cách mà mỗi thí sinh bước đến cuộc thi đại diện cho quê hương của mình và đại diện cho chính bản thân của các cô ấy, những cái câu chuyện, những cái nỗ lực, cái mục tiêu, cái áp ủ mà các cô mang đến và cái sứ mệnh mà các cô tin vào, cái điều mà mình phải hiện thực hóa qua cuộc thi này, cũng như tin vào bản thân mình. Và là một cái người đã từng trải qua cái quá trình của cuộc thi, Harnaaz có chia sẻ mình là một người cũng từng nhút nhát, cũng là một người hướng nội, introvert. Thì bản thân khi mà mình đến với cuộc thi không phải chỉ là cái chuyện là mình đến để thuyết phục giám khảo là tôi đến đây để thắng và tôi phải thắng, trao vương miện cho tôi đi, mà cái điều quan trọng là tôi ở đây, tôi là chính tôi rất thoải mái với bản thân tôi,
tôi yêu bản thân mình, tôi yêu cái điều mà mình tin tưởng và tôi sẽ tiếp tục cái niềm tin đó và lựa chọn hay không thì tôi vẫn sẽ là tôi. Thì cái thông điệp đó và cái cách nhìn đó là cái điều mà tôi nghĩ là bất cứ một cô gái nào nên giữ cho mình và đó là cái điều mà cái thông điệp mà mỗi người nên mang đến những cuộc thi sắc đẹp, đặc biệt là cuộc thi Hoa Hoàn Vũ. Cảm ơn anh. Just a quick question for Ms. Natalie. So, when you were in the contest in 2005, right, and you were a very potential contestant, so the same question, like the two others have answered, like, how did you prepare for the interview section? Well, I do remember just practicing whatever I wanted to say, whatever. I came up with a few key points, key messages that I really wanted to make sure that if I don't say this to the judges, I'm not leaving. So I practiced saying those three key things over and over again, because without that practice, without you actually speaking out loud, you won't have that confidence. Because a lot of the girls, some of them had participated before, others, it was their first time. But regardless how much experience you have, you can still practice in your own time, at home. You can practice with your family members, with your friends, or just put a phone next to your face and just say it into the phone. But that's exactly what I was doing. I was just repeating it over and over again until it was just rolling off my tongue, and it felt like it was just a part of my second nature. Thank you. So I remember the message, stay positive, right? Absolutely. Yeah. And it's still relevant today. If I was asked to get asked that question, what is the biggest challenge in my life, I would still say the same thing. Staying positive despite all the challenges. Thank you. It truly is the biggest challenge for all of us, I think. Qua câu trả lời vừa rồi thì cô Natalie muốn chia sẻ một cái tips, đó là hãy luôn tập luyện. Cái điều quan trọng là gì? Khi mà Natalie đến với cuộc thi Hoa Hoàn Vũ thì cô biết những cái thông điệp mà mình muốn chia sẻ là gì. Ví dụ có 3 cái thông điệp, 3 cái gạch đầu dòng thì cô sẽ luôn ghi nhớ cái điều đó, và gọi là giữ một cái quan điểm là, tức là khi mình bước vô mình gặp giám khảo, mình chia sẻ thì phải làm sao mình chia sẻ được cái thông điệp đó của mình. Nếu mình chưa chia sẻ được thì mình không bước ra. Tức là làm sao để make sure được trong vòng 4 phút đó, trong vòng 5 phút đó, cái cơ hội đó mình có thể nói được tất cả những điều đó. Thì cách tốt nhất là mình phải tập luyện lại, tập luyện trên tất cả các phương tiện có thể, nói trước gương, nói trước fan, nói trước điện thoại, bất cứ cách nào để mình có thể thuần thục thông điệp của mình nhất có thể. Và làm sao để cái thông điệp của cô cho đến bây giờ vẫn có thể nhớ được trong đầu, và có thể nhìn thấy được bạn Phúc Yên là một big fan rồi. Từ nãy giờ anh nhìn thấy ánh mắt của em rất là long lanh. Yeah, sorry, let me speak in English because I watched, Miss Universe since I was a student. At that time, it was such a memorable experience for me because I see different girls in different countries, they competed for the crown, not only for the crown, but also for something for the community that they were doing. So, yeah, so it's my pleasure to be here. Thank you. That makes Miss Universe so special, doesn't it? Because you see all of these countries, all of these cultures coming together, celebrating women, celebrating femininity and nations. So, thank you so much. Cảm ơn rất nhiều. Có ai có câu hỏi thì giơ tay giùm em nha. Hi Hannah, I'm from the local newspaper. I have some question for you, but I think that's why I need the Universe organization channel for us. Sau khi mà đạt vương miện Hoa hậu á, thì Hannah trở thành cái thư của Body Shaming, thì không biết là khi trở thành một nạn nhân như vậy thì bạn nghĩ như thế nào và bạn giải quyết chuyện đó như thế nào? Cái thứ hai nữa là ở Việt Nam từng có một cô ca sĩ rất là đẹp, và cô đó đã từng được mời để tham dự một cuộc thi nhan sắc, nhưng mà bạn đó đã từ chối cuộc thi đó bởi vì bạn nghĩ là trách nhiệm của một hoa hậu là luôn phải là từ thiện. Thì với Hannah khi mà trở thành một Miss Universe như vậy đó, thì bạn nghĩ như thế nào về từ thiện, cái ý nghĩa từ thiện đối với bạn như thế nào? Okay, she had 2 questions for you. Thank you for the questions. The first question is that after you have been crowned at Miss Universe 2021, you become a victim of body shaming, and how you feel and how did you overcome it. The second question is that their story about a singer in Vietnam. She had been invited to join a beauty pageant and the city 9 because she thinks that the missions
like a beauty queen is just doing the charity work. Do you think that doing charity work is the mission of a beauty queen, and is it on, or there's still other things that a beauty queen should carry on her array? Great. Thank you so much for your wonderful questions. I would like to answer the second one first, if that's okay. Well, I think beauty passions is always stereotyped in a way that it's all about looking beautiful and wearing glamorous clothes and doing charity work, which is definitely not wrong. Doing charity work is what gives us a platform where we can talk about something that is close to our heart. Like my advocacy is about menstrual equity, and if you go through the past talks that I've done, I have shared my experience, I've shared why exactly I've chosen this topic. So I think if you have given this platform where you can talk about your charity, then why not? And I believe whether you are a Miss Universe or not, being human, it's your duty and responsibility to do a charitable work to make this place a more beautiful and to help each other. And I think that's what we all should do, irrespective of if we have the platform or not, because we get to inspire so many people. Whenever I'm visiting countries, I get to learn so much from their cultures, and that's how I get inspired, and I talk about that on the platform of Miss Universe, where so many young girls and boys understand and get inspired and be the change makers for the henceforth generations. And for the body shaming, well, of course it doesn't feel good. Who wants to feel bad about how they look? And I think it's something which is awful I've seen in this 21st century, where everyone is unique and everyone looks beautiful. And the way they represent themselves and how they carry their personality in the end of the day is what really matters. I was really surprised to see that change, but at the same time, I've also shared what exactly happened. So I love myself in the end of the day. Some people hating me, bullying me of how I look can never make me hate myself, because that's all what I have in the end of the day. I'm grateful I have a platform where I can talk about body positivity, because Miss Universe is all about representing women of all colors, all shapes, and all sizes, and that is what we need to tell everyone, that beauty comes in all shapes. Thank you. It's very beautiful answers to say. Harnaaz có chia sẻ ở cái câu đầu tiên, đó là về câu chuyện của một ca sĩ từ chối một cuộc thi sắc đẹp, về việc là nghĩ là cuộc thi sắc đẹp đó chỉ cần phí là làm những cái việc từ thiện thôi. Thì cô có chia sẻ là rất là nhiều người có một cái stereotype, tức là cái định kiến, cái suy nghĩ đóng khung những cuộc thi sắc đẹp chỉ đơn thuần là một cái nơi để trình diễn, phô diễn cái đẹp, sự lộng lẫy và làm từ thiện. Thực tế thì cô nghĩ là dù mình có phải là hoa hậu hay không, dù có đăng quang hay không, có tham gia những cuộc thi sắc đẹp hay không, thì là một con người, cái việc làm cộng đồng, hướng trái tim mình về cộng đồng, có một cái diễn đàn để mình nói lên tiếng nói của mình, giúp đỡ cho người khác, hướng đến người khác là điều cần thiết. Không phải bởi vì mình có danh hiệu hay không, mà bởi vì mình là con người trước đã. Cái câu đó cô nói hay lắm, mà dịch là không hay. Cái câu thứ hai đó là đối với cái thông điệp về body shaming, thì thực tế là dĩ nhiên là con người kêu mình nghe những cái điều đó, không ai muốn nghe những cái điều như vậy về bản thân mình hết. Chắc chắn là mình cảm thấy rất là đương nhiên mình sẽ cảm thấy buồn lòng đó. Tuy nhiên cuối cùng cô dùng từ này, the end of the day, có nghĩa là cuối ngày khi mình ngồi lại ngẫm nghĩ, mình vẫn yêu thương bản thân mình. Dù ai nói gì thì mình vẫn yêu thương bản thân mình, và mình cảm thấy may mắn và hạnh phúc vì mình có một platform như Hoa Hoàn Vũ, một nơi để mình có thể cất lên tiếng nói, có thể chia sẻ câu chuyện, có thể lan tỏa sự thông điệp về tích cực cơ thể. Giống như khi mà cô tham gia cuộc thi Hoa Hoàn Vũ Việt Nam, và cô Hoa Hoàn Vũ Thế giới và đang quay, và sau đó thì cái platform đó là cái cơ hội để cô chia sẻ về cái câu chuyện của bản thân mình và giúp đỡ về sức khỏe sinh sản phụ nữ cho những cô gái Ấn Độ. Menstrual equity is a platform, right? Yeah. Thì đó là cái điều mà cô quan tâm, và cô quan tâm đến những người phụ nữ khác. Và cô nghĩ là những cuộc thi như Hoa hậu Hoàn Vũ là cái cơ hội để những người phụ nữ có thể cất lên tiếng nói của mình, có thể lan tỏa những hành động và thông điệp tích cực, cũng như là cuối cùng thì cô cảm thấy may mắn vì mình có cái danh hiệu này, có cái diễn đàn này để mình có thể chia sẻ câu chuyện và giúp cho mọi người tích cực hơn. Giống như khi mà cô đến một đất nước như Việt Nam á, thì bản thân cô cũng học rất là nhiều về văn hóa, về câu chuyện của Việt Nam để có thể lan tỏa cái câu chuyện đó. Và cô nghĩ là đó, tức là ai cũng nên là một cái sứ giả của những câu chuyện cộng đồng và của những cái nền văn hóa khác nhau để đại diện nó và đại diện bản thân mình. Xin cảm ơn.
Dạ vâng, em sẽ có một vài câu hỏi ngắn gọn để không làm mất thời gian của mọi người nhé. Câu hỏi đầu tiên thì xin được đại diện cho các bạn thí sinh rất là muốn lắng nghe cái tiêu chí của ban giám khảo, đặc biệt là cast sẽ có những tiêu chí như thế nào để lựa chọn người đăng quang thật xứng đáng nhất. Anh Hải giúp em, bởi vì em sẽ hỏi thêm câu nhé. So you want to know that your criteria to choose the winner. Thank you for your question. I think I'll answer in what qualities would I look for in a winner? Because when we do judge, there are instances where we're given a criteria to guide us. There are instances where we're given a criteria to guide us on how we portion or how we divide certain things and how they weigh. But for me, I really do value how a woman communicates. Because if you can look at the three of us up here, I feel that we are great communicators, and that is essentially because the job of being a Miss Universe, or even so, a representative of a community, whether that's a country or just maybe your home province, there needs to be a certain type of eloquence that comes from that. Not in a certain language, because I know that there's a perception that one must be eloquent in English to be a efficient communicator, but more of just knowing that they have that confidence in communicating their thoughts effectively. So when I sit on a judging panel, I really do look for not only the coherence and the effectiveness of how they communicate, but also the passion that sparks in their eyes, that you can see that they care about what they're talking about. And I also love to see when their life experiences shine through, their personality shines through, because we want to connect with people. And that's not just for the final night on stage, it's all throughout your year. And it's all throughout your life henceforth. Connecting with people is how we make change. And we want to be in a position to be able to affect people positively. And that is through connecting with them. So as a judge, that's what I look for. Đối với Catriona thì khi mình tham gia chấm một cuộc thi nào thì đương nhiên là ban tổ chức sẽ đưa những cái tiêu chí rất rõ ràng về hệ số điểm của từng phần. Tuy nhiên cá nhân cô thì cái điều mà Catriona đánh giá cao nhất đó là cái kỹ năng của cái cô gái đó trong cái việc truyền đạt. Truyền đạt ở đây có nghĩa là truyền đạt về bản thân họ, truyền đạt những câu chuyện, những trải nghiệm, truyền cảm hứng. Trong đó thì cái điều mà cô quan trọng không phải là cái chuyện người đó phải là một người nói tốt hoặc thuần thục về ngôn ngữ thông thường, đặc biệt là không phải theo cái cách mọi người nghĩ là mình phải rất là thuần thục về tiếng Anh. Đó là stereotype, tức là không nhất định câu chuyện là mình có thể nói bằng cái ngôn ngữ nào, nhưng cái điều quan trọng nhất là thông điệp trong cái ngôn ngữ đó, câu chuyện, nội dung, sự liên lạc, cách mình truyền đạt, ánh mắt, đam mê, cái personality, tức là cái phẩm chất, cái điều mà người ta có thể nhìn thấy được thông qua câu chuyện của mình. Thì cô có chia sẻ một điều là cái điều mà mọi người có thể nhìn thấy được, cái điểm chung lớn nhất của ba đại diện ngồi ở đây, cái điểm chung lớn nhất rõ ràng là họ là những good communicator, những người mà chia sẻ rất là tốt thông điệp của mình, tại vì đó mới là cái công việc thực sự của một hầu Hoàn Vũ VN. Dạ vâng, hai câu hỏi tiếp theo thì sẽ dành cho đương kim hậu. Câu hỏi đầu tiên thì thật sự khi mà bạn đăng quang á, bạn cũng sẽ không được mọi người chú ý nhiều lắm. Tuy nhiên cái vấn đề tăng cân của bạn đã được chú ý trên toàn cầu và nó dài hơi hơn so với việc là tổ chức Miss Universe đã từng trao đổi hương vị. Thì không biết là cái việc tăng cân có phải là chủ đích của bạn để bạn nổi tiếng trên toàn cầu hay không? Em nghĩ là câu này thì em rất là muốn lắng nghe cái phần trả lời của cô ấy, bởi vì vào năm 1996 thì cũng đã có một hoa hậu Hoàn Vũ đăng quang và đã từng tăng cân như vậy, thì em rất là muốn nghe câu chuyện về chính cô ấy. Anh Văn ơi, bạn đã câu hỏi này em nghĩ là với khách quốc tế thì người ta sẽ nói là mình không có hiểu biết, tại vì bạn cũng đã chia sẻ là lý do bạn tăng cân là bạn bị bệnh chứ không phải là lý do bạn cố tình. Nên em nghĩ là đến với quốc tế, vai trò quốc tế một nhà báo khi mình hỏi câu hỏi này ở đây thì vô tình chung sẽ không có thể là mình không để gây thiệt hại với bạn. Vậy thì câu hỏi cuối cùng nữa là câu hỏi cuối cùng là có bao giờ Miss Universe sẽ sợ bị so sánh với Miss Grand hay không? Bởi vì sau đăng quang thì tính đến thời điểm hiện tại cô ấy chỉ là giám khảo của hai cuộc thi này thôi. So với cuộc thi cuối cùng thì cảm ơn bạn tổ chức rất nhiều. Anh nghĩ là câu hỏi này thì cũng là câu hỏi thú vị, nhưng là không phải là câu hỏi phù hợp để hỏi một Miss Universe. Mình sẽ hỏi đơn vị tổ chức thì phù hợp hơn. Nên là anh xin mời câu hỏi khác. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Cảm ơn, xin mời bạn. Câu hỏi này thì em xin hỏi đơn vị hoa hậu là thứ nhất đó là
em được biết thì hôm qua thì các giám khảo quốc tế đã có một buổi interview với lại các thí sinh của bên mình. Thì em muốn hỏi là bạn cảm thấy như thế nào đối với các thí sinh năm nay? Mặc dù hồi nãy là mình cũng đã chia sẻ sơ rồi, nhưng mà em muốn nghe chia sẻ cụ thể hơn. Và thứ hai là em thắc mắc một điều, đó là điều gì khiến cho bạn nhận lời làm giám khảo của Miss Universe Việt Nam năm nay? Đó là hai câu hỏi của em ạ. Cảm ơn em. So the question is, she wants to know about the reason why you accept the invitation to be the judges of Miss Universe Vietnam this year. And yes, Johannes, I'm sorry. Yeah, and the second question is that after having the close interview with all the contestants, what are your impressions about them and how you feel, and is there any details or any specific story that you remember? I think there's so many reasons to come to this beautiful country, and I'm just so happy that this happened and then I got this opportunity to be here right now and answer your wonderful questions. I think whenever I look for a girl in any country that I've been to till now, I could see myself in their shoes. I could understand how difficult and sometimes the pressure is something that you put on yourself more than anyone else can do it. So I think this is the best way to understand, not only to explain to the judges what exactly who you are, but it's more about you exploring your hidden talents and your ideology. That's how I did it when I, first time at the age of 17, participated in a pageant. I had no clue what exactly I'm doing, but that platform gave me the advantage to learn about myself and what exactly I want to do. And I think that is what a lot of girls who, there's going to be only one winner tomorrow, and I think all the other ones need to understand that they all are winners, because after this their life is going to change. The confidence that they will get would make them believe that they can actually do anything and everything, and if you still doubt yourself, you can look at us. We made it happen because we knew it's our life and you get it only once. Thank you. Cô Hana có chia sẻ một cái điều đó là thật ra thì đương nhiên cái việc mà đứng trước các giám khảo và chia sẻ với bản thân mình đó là một điều rất là áp lực. Tuy nhiên cái điều quan trọng nhất không phải là đến và gọi là để thuyết phục các giám khảo hoặc mang đến cho họ cái điều họ muốn thuần túy không, mà quan trọng là một cái hành trình để mỗi cô gái khám phá ra được bản thân mình. Tức là thông qua những cuộc thi sắc đẹp, các cô ấy cũng biết được mình là ai, biết được mình có cái điều gì, cũng trưởng thành hơn. Đặc biệt đối với Harnaaz là có trải nghiệm khi mà đi thi cuộc thi đầu tiên năm 17 tuổi. Thời điểm đó cô cũng không biết là mình đang làm gì thực sự ở đây đâu. Nhưng thông qua cái hành trình đó và thông qua từng hành trình một thì rõ ràng là cô ấy ngày hôm nay trưởng thành hơn. Ngày hôm qua thì ba giám khảo có một người không? Thật sự không nhớ là Harnaaz có chia sẻ là thi một cuộc thi sắc đẹp là bằng 3 năm trải nghiệm sống. Tại vì tất cả những cái trải nghiệm nó intense nhất, gọi là căng thẳng nhất, những cái bài học nó được dồn dập vào trong cùng một thời điểm, mình trải qua rất là nhiều cung bậc cảm xúc khác nhau, và vì vậy mà một cô gái có thể trưởng thành hơn rất là nhiều thông qua một đấu trường sắc đẹp. Thank you, and I also feel that you're very beautiful. You can say that. Bạn khen bạn rất là xinh đẹp. Dạ anh ơi, em muốn hỏi là em có muốn nhấn mạnh vào cái câu hỏi là lý do tại sao mà bạn lại nhận lời tham gia làm giám khảo của cuộc thi năm nay á anh? Tại Việt Nam. Tại cuộc thi năm nay này Miss Universe Việt Nam này anh. Dạ. She wants to know like specifically, if there is any like specific reasons why you choose Vietnam to be the judges. Like you accept the invitation to be the judges of Miss Universe Vietnam. First of all, I'm a spokesperson and I'm working under Miss Universe organization, so I don't have that power to make that decision, but I was more than happy to know that I'm coming here. And I think what I was really looking forward to the definitely contestants and to try some local food and to try some traditional outfits and to work with incredible artists like designers and makeup artists from this country and to learn more, because this is an opportunity that I've gotten this year. Next year, next girl will get crowned and she will get the opportunity to go all around the world.
And I think more than that, I was really happy to meet my sister Kim, Miss Universe Vietnam 2021, and I'm really, really excited for her journey. And I think that just made me feel so complete, and I'm really looking forward for the upcoming days, how I will be spending and enjoying every bit of it, and hopefully coming back soon. Thank you, Shukriya. Theo cô thì có rất là nhiều lý do cho cái lời mời này. Điều đầu tiên là đây là một cái công việc và một sứ mệnh mà một đương kim hoa hậu cần phải đảm đương trên cái vai trò của mình. Đó là đồng hành cùng với lại các sứ mệnh của cô ấy và các cuộc thi quốc gia. Cái điều thứ hai nữa là cô cũng rất là hào hứng khi nhận được lời mời vì có cơ hội được gặp gỡ các thí sinh này, được trải nghiệm văn hóa, được trải nghiệm ẩm thực này, được làm việc cùng với lại những cái nghệ sĩ của Việt Nam và được mặc trên mình trang phục truyền thống của Việt Nam, trải nghiệm local food đều là những cái điều rất là tuyệt vời. Và cái điều thứ ba nữa là được gặp lại những người bạn, những người chị em của mình, đặc biệt là Kim Duyên, người bạn cùng thi, và cô cũng rất là háo hức chờ đợi đến cái đêm chung kết sắp tới. Không biết các còn câu hỏi chung nào nữa không ta? Nếu không thì mình có thể chia ra để có thể đặt những cái câu hỏi riêng và làm những bài phỏng vấn chuyên sâu hơn. Yeah. Anh Duy ơi, anh Duy cam có làm hay tắt Thuận Lan em đúng